mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh It's Chloe Time. Thì sau khoảng thời gian hơn 5 năm ở Úc thì mình đã nhận ra một điều khá là quan trọng, đó chính là vốn từ vựng tiếng Anh của mình khi mà giao tiếp trong cuộc sống hàng ngày. Nếu mà vốn từ vựng không nhiều và đa dạng thì sẽ rất là khó khăn trong việc cấu tạo thành một câu hoàn chỉnh để mà người nghe có thể hiểu mình. Thì trong cái việc luyện và thi IELTS cũng như vậy luôn, mình cảm thấy đây là một điều khá là cần thiết để mà cái kỹ năng nghe nói đọc viết của mình được trôi chảy và mượt mà hơn, cũng như là mang lại cho các bạn cái cảm giác tự tin hơn khi mà đi thi, đúng không? Cũng chính vì như vậy mình đã cho bản thân một cái thử thách nho nhỏ, đó chính là học 500 từ vựng tiếng Anh mới trong vòng 1 tuần. Mình sẽ tập trung nâng cấp vốn từ vựng IELTS của mình. Thì cái mục tiêu mình đã đề ra đó chính là 500 từ vựng tiếng Anh mới chỉ trong vòng 1 tuần. Vậy thì trung bình một ngày mình sẽ phải học 71 từ thì mới đạt chỉ tiêu được. Một trong những phương pháp học mình sẽ sử dụng đầu tiên đó chính là quả cà chua Pomodoro. Mình nghĩ là đã có rất nhiều bạn đã và đang áp dụng cái phương pháp này khi học và làm việc. Theo đó thì mình sẽ học tập trung cao độ trong vòng 25 phút, sau đó nghỉ ngắn tầm 5 phút và mình sẽ quay lại học và làm việc trong vòng 25 phút tiếp theo. Thì mỗi cái phiên học và làm việc trong vòng 25 phút này sẽ được gọi là một Pomodoro. Đây là một trong những cách tuyệt vời nhất để gạt bỏ sự trì hoãn cũng như là tồn đọng trong công việc đó mọi người. Phương pháp thứ hai mình sẽ sử dụng đó chính là Spaced Repetition and Active Recall. Phương pháp Spaced Repetition thì được nghiên cứu bởi một nhà nghiên cứu người Đức dựa theo đường cong quên lãng. Thì theo đó, một cái kiến thức nào đó mình học được, nếu không ôn tập thì sẽ bị giảm đi. Tại thời điểm học thì mình có thể sẽ ghi nhớ được 100%. Tuy nhiên cái kiến thức đó sẽ bị giảm đi 40% nếu mà mình không có ôn tập lại trong những ngày tiếp theo. Thì sau 1 tuần không ôn tập thì mình chỉ có thể nhớ được cái kiến thức đó tầm 10% mà thôi. Thì phương pháp Spaced Repetition sẽ giải quyết cái vấn đề nhanh quên này bằng việc ôn tập đều đặn cái kiến thức mình đã học trong vòng nhiều lần. Cái khoảng cách thời gian có thể là trong vòng 24 giờ hoặc là sau 3 ngày, sau 1 tuần thì cái kiến thức này sẽ được đi vào bộ nhớ dài hạn và khiến chúng mình khó quên hơn. Active Recall hay còn gọi là chủ động gợi nhớ là một phương pháp học dựa trên nguyên lý gợi nhớ những cái thông tin và những cái kiến thức mình đã học được nhằm củng cố trí nhớ dài hạn. Thì cái keyword ở đây đó chính là chủ động, nghĩa là mình phải tích cực tạo ra những cái thử thách cho não bộ của mình để có thể nhớ cái kiến thức đó sắc bén hơn cũng như là lâu hơn. Thì trong những ngày đầu tiên thì mình sẽ học thêm từ vựng mới trên Learn English Podcast của British Council. Thì đây là app mọi người có thể tham khảo để luyện kỹ năng nghe của bản thân cũng như học từ vựng mới với vô vàn chủ đề để mọi người lựa chọn luôn. Thì ngoài ra podcast còn đi kèm cả audio script để mọi người có thể nghe và xem lại những câu hoặc từ vựng mới nếu không theo kịp. Khi mà mình học theo cách này á, thì mình sẽ vừa nghe vừa theo dõi audio script, highlight và ghi lại các từ vựng mới. Mọi người có thể sử dụng bất cứ từ điển tiếng Anh online nào. Mình sẽ cố gắng ghi những thông tin chi tiết của từ vựng mới như là từ loại nè, phát âm, ví dụ minh họa để đến khi cần mình có thể check ngay tại phần ghi chép đó mà không cần phải mở nhiều nguồn để tìm kiếm. Thì cách học thứ hai sẽ là bằng flashcard giấy. Thì phương pháp này mang lại sự sinh động của hình ảnh sẽ giúp chúng ta liên tưởng đến ngữ cảnh tốt hơn. Điều này phần nào cũng giúp việc học từ vựng nâng cao được hiệu quả hơn so với ghi chép rất là nhiều lần. Phiên bản flashcard giấy của mình thì khá là đơn giản thôi. Mình sẽ ghi từ vựng mình cần học và phát âm vào một mặt. Mặt đằng sau mình sẽ ghi nghĩa của từ và ví dụ nếu cần thiết. Như các bạn đã thấy, mình đã học theo những cái cách thủ công như là học bằng flashcard giấy hoặc là viết ra những cái từ vựng trong khi mình nghe podcast. Theo mình thấy thì cũng có một sự hiệu quả nhất định, nhưng mà nó có rất là nhiều nhược điểm. Và một trong những nhược điểm đó chính là mất thời gian ghi chép thủ công, hoặc là mình không thể nào mà tính toán được cái thời gian ôn tập lại làm sao mà cho nó hiệu quả. Theo mình thấy để đạt được mục tiêu 500 từ vựng như mình đã đề ra thì thực sự đó là một thử thách khá là lớn luôn đó mọi người. Thì chúng ta sẽ cần một cái cách học tối ưu và hiệu quả hơn. Chính vì thế mình đã tìm đến một cái công cụ hỗ trợ học từ vựng tiếng Anh rất là hiệu quả, áp dụng phương pháp học ngắt quãng như mình đã nói trên, đó chính là app. Cái app thì rất là dễ dàng, mọi người có thể truy cập vào Google Play hoặc là App Store, chọn app Mochi Mochi học tiếng Anh. Tiếp đó mọi người có thể tải về máy và sử dụng rồi nha. Nếu mọi người muốn truy cập nhanh thì có thể trải nghiệm việc học từ vựng qua web lên mochidemy.com. Một trong những tính năng đặc biệt của Mochi Mochi đó chính là áp dụng Spaced Repetition qua tính năng thời điểm vàng. Mochi Mochi đã khắc phục được nhược điểm của các cách học truyền thống. Mọi người sẽ không phải lo khi phải tự tính toán cái thời gian học nữa, vì chính app Mochi Mochi đã làm việc đó cho mọi người rồi. Dựa vào lịch sử học tập của người dùng, app sẽ tự động tính toán và nhắc nhở mọi người vào thời điểm vàng. Cái thời điểm này sẽ là cái thời điểm mà não bộ của mọi người ghi nhớ tốt nhất. Đây là một trong những cách ghi nhớ rất là hiệu quả, vì thông tin và dữ liệu sẽ được đưa vào bộ nhớ dài hạn khiến chúng ta nhớ nhanh và lâu hơn. Một cái cách học rất là khoa học luôn. Ngoài ra Mochi Mochi cũng có tính năng khác, đó chính là phân loại từ vựng thành 5 cấp độ. Với cấp độ đầu tiên đó là chưa nhớ, và cấp độ cuối cùng đó là các từ đã rất nhớ rồi. Với cái tính năng này thì sẽ thể hiện rất rõ ràng và trực quan, giúp mọi người có thể theo dõi cái quá trình học dễ dàng hơn, cũng như biết số từ cần ôn tập để ghi nhớ tốt hơn. Bây giờ mình sẽ chọn một khóa học và mình sẽ học từ vựng đi nha mọi người. Mọi người sẽ vào app Mochi Mochi
Mình sẽ học từ vựng đây nha mọi người ơi. In competition with. In competition with. Ok, thì đây đã là ngày thứ tư trong vòng 7 ngày mình học 500 từ vựng tiếng Anh mới. Sau khi học với Mochi Mochi từ hôm qua thì mình cảm thấy rất là hiệu quả luôn. Tại thì Mochi Mochi đang có hơn 20 khóa học và 8.000 từ vựng, từ cơ bản đến nâng cao. Ngoài ra thì còn có những khóa học theo chủ đề khác nhau, phục vụ theo yêu cầu của mọi người. Tiếp theo đó nữa thì app còn có những cái khóa học dành cho các kỳ thi tiếng Anh như là TOEFL, IELTS hay là TOEIC. Chivalrous. Chivalrous. Hello mọi người, thì bây giờ mình đang ở quán cà phê ở nguồn matcha đây. Thì bây giờ mình sẽ tiếp tục học với Mochi Mochi. Đây là ngày thứ 5 mà mình học với Mochi Mochi rồi. Hôm nay mình sẽ ôn tập cũng như là học từ mới với Mochi Mochi tiếp. Đây mình sẽ học Mochi Mochi tiếp nha mọi người. Trong các ngày qua thì mình đã học những cái chủ đề khác nhau của những cái cụm từ IELTS cơ bản. Thì hôm nay mình sẽ tiếp tục học Places Part 2. Mình sẽ đợi Mochi Mochi tải, sau đó mình sẽ học tiếp. Be lined with shops. Be lined with shops. Mình thì rất là thích xem phân tích phim bằng tiếng Anh trên YouTube để học thêm từ mới và cách dùng từ trong câu. Thì ngoài tính năng chính là học từ vựng của app, Mochi Dictionary là một tính năng khác của Mochi Mochi. Thì theo mình thấy là rất có ích trong quá trình học tiếng Anh. Như cái tên của mình thì Mochi Dictionary sẽ là một cuốn từ điển online giúp mọi người tra và lưu từ ngay vào app để ôn tập một cách dễ dàng nhất. Interesting. Mochi Dictionary còn có thể thêm như một công cụ tiện ích trên trình duyệt Chrome nữa mọi người. Thì mọi người sẽ mở trình duyệt lên rồi truy cập vào cửa hàng Chrome, gõ Mochi Dictionary trên khung tìm kiếm rồi nhấp vào thêm vào Chrome. Thì nó sẽ tự động được tải xuống và mọi người có thể dùng ngay sau đó. Sau khi tải thì sẽ có một bản demo nho nhỏ để mọi người có thể hiểu cách hoạt động của tiện ích vừa mới cài đặt. Khi đọc báo, lướt Facebook hay là xem YouTube thì nếu mọi người bắt gặp từ nào khó hiểu thì chỉ cần ấn vào từ vựng đó thì sẽ hiện ra đầy đủ thông tin giúp mọi người hiểu ngay mà không cần mở từ điển ra tra. Thì tiện ích này cho phép tra cứu và lưu hơn 60.000 từ vựng mới nên mọi người có thể tìm trên Chrome Web Store và thêm tiện ích Mochi Dictionary nha. Hôm nay mình vừa vào Facebook thì mình phải mở khóa New Feed bằng cách chọn đúng cái từ thì Mochi Mochi mới cho mình lướt Facebook được. Nay tiện lên Facebook thì mình cũng có lên group Mochi Mochi học tiếng Anh để cập nhật thông tin. Đây là một group cộng đồng những người học tiếng Anh thì mỗi tháng Mochi Mochi đều tổ chức sự kiện học từ vựng giúp mọi người vừa có kiến thức lại còn có quà tặng luôn đó nha. Hello mọi người, thì hôm nay đã là ngày thứ 7 trong vòng 7 ngày mình thử thách bản thân học 500 từ vựng mới tiếng Anh chỉ trong vòng 1 tuần. Nói đúng ra thì mình mới học với Mochi Mochi từ ngày thứ 3 mà thôi. Đến thời điểm hiện tại mình có thể nói là mình học 400 và hơn 400 từ trong vòng
3 đến 4 ngày. Đối với thử thách này thì rất tiếc là mình không thể nào đạt được 500 từ, nhưng mà mình nghĩ là nếu mà cho mình thêm vài ngày nữa là tầm 1 tuần rưỡi đến 2 tuần thì chắc chắn mình sẽ có thể học được 500 từ hoặc có thể hơn 500 từ vựng tiếng Anh mới chỉ trong vòng khoảng thời gian đó thôi. Thì sau khi học với Mochi Mochi được gần 1 tuần thì mình thấy app có khá là nhiều điểm mạnh. Thì một trong những điểm mạnh đầu tiên mình muốn nhắc tới đó chính là cái sự chủ động bằng việc gửi thông báo tới điện thoại của mình vào những thời điểm vàng để nhắc nhở mình ôn tập và học thêm từ vựng mới. Ngoài ra thì mình thấy giao diện của Mochi Mochi cũng là một điểm cộng khá lớn vì thiết kế rất là dễ thương và tươi sáng luôn, mang lại cái năng lượng tích cực khi mình vào học. Thì lúc nào mình cũng muốn học Mochi Mochi hết, tại vì quá dễ thương luôn á. Mọi người hãy dành thử 7 ngày để trải nghiệm và học cùng Mochi Mochi xem sao ha. Mình thật sự rất muốn biết trải nghiệm của mọi người khi học với app như thế nào. Vừa nâng cấp vốn từ vựng tiếng Anh của bản thân trong vòng một thời gian ngắn, bạn còn có thể tham gia nhiều sự kiện vui kèm theo quà tặng mỗi tháng. Bạn tham gia group Mochi Mochi học tiếng Anh trên Facebook nữa đó. Mình mong là video này đã giúp được mọi người trong cái quá trình học tiếng Anh. Còn bây giờ thì bye bye. Cảm ơn mọi người đã xem nha.